Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Trong chương trình kỳ trước, chúng tôi đã giới thiệu đến quý vị khái niệm vi khuẩn là gì. Trong chương trình kỳ thứ 87 tuần này, xin mời quý vị cùng tìm hiểu về một loài ký sinh trùng nguy hiểm hơn virus gấp nhiều lần, đó là virus. Với sự trình bày của bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị khoa nhiễm tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, ở trong cái phần trước thì chúng tôi đã trình bày để quý vị hiểu thế nào là vi khuẩn. Trong chương trình kỳ 87 lần này, chúng tôi sẽ giới thiệu với quý vị hiểu khái niệm thế nào là virus, để khi mà chúng ta hiểu thế nào là vi khuẩn virus rồi thì trong những cái chương trình tiếp theo, khi mà chúng ta trao đổi về các cái bệnh lý cụ thể do vi trùng hay là do virus gây ra thì chúng ta sẽ có một cái hiểu biết khái quát hơn. Từ đó chúng ta nhận định về một căn bệnh mà chúng ta tìm hiểu nó sẽ được thuận lợi hơn. Và khi mà đã hiểu cặn kẽ một cái căn bệnh từ căn nguyên do vi trùng hay virus gây ra thì chúng ta sẽ có một cái thái độ xử trí với từng căn bệnh của chúng ta mắc phải một cách phù hợp. Trong chương trình này, chúng tôi sẽ giới thiệu một cách khái quát để cho quý vị hiểu thế nào là virus. Cũng xin nhắc lại là trong cái phạm vi của chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức, chúng tôi chỉ giới thiệu một cách khái quát, chứ không nghiên cứu đi sâu vào như là chúng tôi trình bày trong các cái chuyên đề dành cho giới chuyên môn. Chính vì vậy mà chúng tôi chỉ trình bày một nét khái quát thôi. Còn nếu quý vị nào có tinh thần tìm hiểu kỹ hơn, chúng tôi sẽ trình bày với quý vị trong những cái chương trình khác chuyên sâu hơn. Đó là cái nội dung của cái phần trình bày ngày hôm nay. Chúng ta bắt đầu đi vào cái khái niệm thế nào là virus. Thì quý vị đã biết trong cái phần trước chúng ta tìm hiểu về vi khuẩn. Vi khuẩn là một loại ký sinh trùng. Nó có một cái kích thước vô cùng nhỏ, đơn vị đo của nó là micromet. Ngày hôm nay chúng ta đi tìm hiểu một cái loại ký sinh trùng nhỏ hơn vi khuẩn hàng ngàn lần. Dưới cái mắt thường chúng ta không thể nào thấy được, và dưới kính hiển vi quang học chúng ta cũng không thể nào thấy được, mà chúng ta phải dùng tới kính hiển vi điện tử thì mới có thể nhìn thấy được. Đó là virus. Virus là một cái loại ký sinh trùng vô cùng nhỏ, nhỏ hơn vi khuẩn hàng ngàn lần, và như tôi đã nói ở trên, chúng ta chỉ có thể quan sát được dưới kính hiển vi điện tử. Virus nó không có chứa ribosome, chính vì thế mà chúng không có thể tạo ra protein. Điều này làm cho nó phụ thuộc hoàn toàn vào cái tế bào vật chủ mà nó ký sinh. Chúng là một cái loài sinh vật duy nhất không thể sinh sản nếu không có tế bào vật chủ. Khi mà virus này nó xâm nhập vào cái tế bào vật chủ rồi thì nó sẽ chiếm cái quyền kiểm soát tế bào đó, và nó nhân lên nhờ chính cái tế bào mà nó xâm nhập. Có một số cái khác biệt cơ bản giữa vi khuẩn và virus mà chúng ta cần quan tâm. Đó là kích thước của virus thì nhỏ hơn vi khuẩn hàng trăm lần đến hàng ngàn lần. Không giống như virus chỉ được coi là các cái cấu trúc hữu cơ thôi, hay người ta còn gọi là các cái hạt hữu cơ, chứ nó không phải là một tế bào như là virus. Xin lỗi quý vị, chúng không phải là một cái tế bào như là vi khuẩn. Và thông qua tương tác với các cái cơ thể sống khác, nó mới có thể sống sót và nhân lên được. Vi khuẩn là một cái tổ chức sống có khả năng sinh sản thông qua cái quá trình sinh sản vô tính, hay còn gọi là quá trình sinh sản phân đôi. Còn virus nó là một trong những cái sinh vật nhỏ nhất, cấu tạo đơn giản nhất, và chúng chỉ là một cái đại phân tử nucleoprotein thôi, mang cái đặc tính di truyền cơ bản của sinh vật, chứ nó không phải là một tế bào như là vi khuẩn. Virus thì nó không có cấu tạo tế bào, không có cái quá trình trao đổi chất, do đó là nó không có thể tự sinh sản được. Chúng gồm các cái chuỗi đơn hoặc là cái chuỗi kép axit nucleic, và nó có một cái vỏ protein bao quanh cái vật liệu di truyền của nó. Thì có loại virus là cái vật liệu di truyền là ADN, còn cũng có một cái loại virus thì cái vật liệu di truyền như là RNA.
như là virus SARS-CoV-2 trong cái đại dịch vừa rồi thì vật liệu di truyền của nó là RNA. Cái kích thước của virus thì nó vô cùng là nhỏ, nó nhỏ hơn vi khuẩn hàng nhiều lần, hàng ngàn lần, và như tôi đã nói ở trên, nó chỉ có thể quan sát được bằng kính hiển vi điện tử thôi. Và đa số thì virus nó có một cái kích thước giới hạn từ 50 tới 300 nanomet. Quý vị biết là đơn vị đo kích thước của virus là nanomet. 1 nanomet thì nó bằng 1/1000 micromet, vô cùng nhỏ phải không quý vị? 1 micromet thì nó lại bằng 1/1000 mm, mà nó lại bằng 1/1000 của mét. Chính vì vậy virus là một cái loại virus vô cùng nhỏ, nhỏ hơn cả vi khuẩn rất là nhiều lần. Nói tóm lại đó thì virus nó có một số các cái đặc tính sau đây. Thứ nhất là virus không phải là một tế bào sống, vì thế mà nó không giống như vi khuẩn. Nó không có thể thực hiện được các cái hoạt động sống, cũng như là không thể tự sinh sản được. Vì thế mà chúng chỉ có thể tồn tại khi mà chúng ký sinh vào một cái tế bào sống nào đó, sử dụng cái nguồn axit amin, sử dụng năng lượng enzyme của cái tế bào đó để tổng hợp, để sống và để nhân lên, chứ không thể nào một mình nó mà nó sống độc lập được. Một cái đặc tính nguy hiểm nữa của virus là cái khả năng sinh sản và lây lan rất là nhanh. Nó có thể lây từ cái tế bào của vật chủ này sang cái vật chủ khác. So với vi khuẩn thì virus có thể lây truyền từ mẹ sang con, từ người sang người qua tiếp xúc gần, hoặc là tiếp xúc gián tiếp từ các cái nguồn nước, nguồn thực phẩm ô nhiễm, hay là qua những cái giọt bắn. Một số loại virus thì nó còn có thể làm thay đổi cái DNA của cái vật chủ. Nó làm ảnh hưởng đến toàn bộ cái di truyền, cấu trúc di truyền của cái con virus đó, và nó có thể là nó làm cho thay đổi cái cấu trúc di truyền của con virus, và nó làm thay đổi cấu trúc đó, nó xuất hiện một cái loại virus tiến hóa mới, hay người ta còn gọi là một cái biến thể mới. Cái biến thể virus này nó có thể là làm tăng các cái độc tính lên, nó gây nguy hiểm cho con người nhiều hơn. Ngược lại cũng có thể cái đột biến này nó làm cho con virus nó hiền hơn, nó nhẹ bớt cái sự tác động đến cơ thể con người. Đó là các cái đặc tính của con virus. Bây giờ chúng ta nghiên cứu tới cái phần thứ hai là các cái bệnh do virus gây ra, nó gồm những cái bệnh nào. Những cái nhóm bệnh đầu tiên mà chúng ta đề cập đến đó là những cái bệnh rất là thông thường, thường gặp hàng ngày. Đó là những cái bệnh cảm cúm, những cái bệnh viêm đường hô hấp trên. Thì nó do rất nhiều cái loại virus nó gây ra. Và cái bệnh này thì nó rất là phổ biến. Và quý vị biết đó là cái bệnh cúm, chúng ta gọi là bệnh cảm cúm hay là bệnh nhiễm siêu vi đó. Chúng ta đi khám bác sĩ thì bác sĩ hay chẩn đoán là chúng ta bị cảm cúm nhiễm siêu vi thôi. Thì cái bệnh này rất là phổ biến và nó lây lan rất nhanh. Chủ yếu là nó gây đến cái hội chứng viêm long đường hô hấp trên. Và cái mùa nó hay xảy ra thì nó xảy ra vào cái mùa đông xuân nhiều hơn. Và do nhiều cái loại virus khác nhau gây nên. Trong đó cái virus cảm cúm chỉ là một trong những cái tác nhân gây bệnh. Nguyên nhân mà gây mắc cái bệnh cảm cúm thường là do virus cúm là influenza virus. Nó thuộc cái nhóm Octomycroviridae, và nó được chia thành 3 cái nhóm là nhóm A, nhóm B và nhóm C, hay người ta còn gọi là type A, type B và type C. Thì virus cúm A nó có khả năng lây nhiễm ở các cái loài động vật có vú như là heo, gà, ngựa chẳng hạn, các cái loài chim và gia cầm. Trong đó thì virus cúm A, xin lỗi quý vị, và virus cúm B và virus cúm C thì chỉ có gây bệnh ở người thôi. Cái bệnh viêm long đường hô hấp trên mà do virus corona gây ra đó, như cái đại dịch vừa rồi đó, thì nó được xếp vào danh sách nhóm các cái bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A. Nó là một cái bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, bệnh lây truyền từ người sang người, và tùy thuộc vào cái mức độ lây lan của virus mà cái việc ho, hắt hơi, sổ mũi, bắt tay nó có thể làm đẩy nhanh cái quá trình lây lan của virus.
Một cái nhóm bệnh thứ hai nữa là bị sởi, bị quai bị hoặc là bị rubella. Thì như quý vị đã biết á, sởi là một cái bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus nó gây ra, với các cái triệu chứng như là sốt, phát ban, chảy nước mũi, ho, hắt hơi. Và sởi thì nó lại dễ dẫn đến các cái biến chứng nghiêm trọng và đôi khi nó gây ra tử vong cho trẻ, bao gồm kể cả viêm não ở trẻ em và viêm phổi ở người lớn nữa. Rồi tới quai bị. Quai bị thì nó là một trong những cái bệnh truyền nhiễm và nó có thể xảy ra bất kỳ ở cái tuổi nào, đặc biệt là ở trẻ em từ 5 đến 8 tuổi thì dễ bị hơn. Người lớn thì cũng có bị nhưng mà thường là ít hơn, và nếu có bị thì cũng nhẹ hơn trẻ em. Rồi bệnh rubella thì có thể gặp ở mọi lứa tuổi và nó không phân biệt giới tính, nhưng nó lại nguy hiểm ở chỗ là nếu mà phụ nữ đang mang thai mà mắc bệnh rubella, mà đặc biệt là ở cái thai kỳ mà ở cái giai đoạn mà tam cá nguyệt thứ nhất, tức là 3 tháng đầu của thai kỳ, thì dễ bị gặp những cái dị tật cho thai nhi, như là cái hội chứng rubella bẩm sinh, có thể là nó gây điếc, gây một số các cái bệnh lý về tim bẩm sinh, hoặc là mù mắt, đục thủy tinh thể, hoặc là những cái bệnh như là bệnh đầu nhỏ, là cái bệnh chậm phát triển, bại não, hoặc là nó có các cái dị dạng về xương, tổn thương các cái xương dài và có thể gây ra mù mắt. Đó là cái biến chứng nguy hiểm của cái bệnh rubella. Một cái bệnh rất là nguy hiểm nữa đó là bệnh dại, cũng là do virus nó gây ra. Thì như quý vị đã biết, dại là quý vị gọi là chó dại cắn đó, thì nó sẽ gây ra bệnh dại. Dại là một cái bệnh truyền nhiễm do virus dại nó tấn công vào cái hệ thống thần kinh trung ương, và bệnh thì chủ yếu lây qua cái đường nước bọt của động vật bị nhiễm bệnh, mà chủ yếu thường gặp là ở chó. Ở động vật nó mắc bệnh nó có thể truyền virus từ 5 đến 7 ngày trước khi mà cái con vật đó nó có triệu chứng lâm sàng. Cho nên là chúng ta thấy là một con chó nó vẫn còn khỏe mạnh, nó cắn chúng ta cũng có thể nó đã nhiễm bệnh rồi. Và cái thời gian lây bệnh nó kéo dài cho đến khi con vật chết. Virus thì nó chủ yếu nó lây truyền qua cái vết cắn, vết cào. Rất là hiếm khi nào mà có cái trường hợp nó truyền qua trung gian. Virus thì nó không thể xuyên qua da lành được, cho nên là nếu mà con chó mà nó có liếm vào chúng ta mà da chúng ta lành thì cũng không có lây truyền được. Ngoài ra thì virus nó lại rất là dễ chết và bị tiêu diệt bởi xà bông chẳng hạn, ete và các cái dẫn xuất ammoniac. Đó là những cái chất mà sát trùng rất dễ làm cho virus dại nó chết. Một căn bệnh thứ tư nữa là viêm não. Thì bệnh viêm não đó là một cái tình trạng viêm của cái nhu mô não, nó biểu hiện bằng cái sự rối loạn cái chức năng thần kinh tâm thần, nó có thể khu trú hoặc nó có thể lan tỏa, và cái đường xâm nhập của nó thì thay đổi tùy vào từng loại virus gây bệnh. Có nhiều cái virus có thể lây từ người sang người. Một số trường hợp viêm não nó lại có cái sự tái hoạt động của virus, như là những cái người mà bị giời leo chẳng hạn. Thì một thời gian mình thấy nó lành rồi, nhưng mà một thời gian sau đó thì nó tái hoạt động lại và nó làm cho viêm não. Một cái nhóm bệnh nữa là viêm gan do virus. Thì cho đến nay chúng ta đã xác định được nhiều cái loại virus gây viêm gan và người ta đặt tên cho nó là viêm gan A, B, C, D, E. Ngoài ra còn một số các cái loại đang là được xác định thêm, thì hiện nay chưa có được công bố cái danh pháp quốc tế, như là viêm gan F hay là TT chẳng hạn. Đặc điểm lâm sàng của nó thì nó có nhiều cái điểm giống nhau, nhưng mà một số cái đặc điểm dịch tễ, miễn dịch học hay là các cái biện pháp phòng ngừa thì nó cũng có cái chiều hướng khác nhau. Bệnh tiến triển từ qua từng cái giai đoạn, viêm gan mạn tính rồi đến xơ gan và có thể dẫn đến ung thư gan. Và chúng ta phòng bệnh đó bằng cách là vệ sinh ăn uống, như là viêm gan A chẳng hạn, hoặc là không dùng bơm kim tiêm chung như là viêm gan B, viêm gan C. Đó là những cái đường lây của nó. Một cái căn bệnh nguy hiểm khác nữa là căn bệnh HIV. Thì cái căn bệnh thế kỷ này nó đã giết chết nhiều người và nó đe dọa nhiều cái cộng đồng ở trong thế giới của chúng ta. Nó lây lan chủ yếu qua đường tình dục không an toàn, hoặc là lây qua đường máu khi mà chúng ta sử dụng bơm kim tiêm chẳng hạn, tiêm trích ma túy chẳng hạn.
mà dùng bơm kim tiêm chung, hoặc là nó có thể lây truyền từ mẹ sang con. Nó gây ra cái hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải là bệnh AIDS. Thì đó là một cái hội chứng bệnh lý do cái virus nó gây ra một cái hội chứng suy giảm miễn dịch, và nó làm cho cơ thể của chúng ta mất cái sức đề kháng với các cái loại vi khuẩn gây bệnh khác. Nó làm cho chúng ta gây ra một loạt các cái bệnh nhiễm trùng mà người ta gọi đó là cái hội chứng AIDS. Ngoài ra còn một số các cái bệnh lý khác như quý vị cũng thường nghe hàng ngày, đó là bệnh sốt xuất huyết thì cũng do virus đen gây ra, hoặc là bệnh ung thư cổ tử cung do herpes simplex virus, nó cũng gây ra những cái bệnh lý có thể gây đến ung thư cổ tử cung. Hay là bệnh tay chân miệng phổ biến ở trẻ em, thì tay chân miệng là một cái bệnh truyền nhiễm lây từ người sang người, và nó có thể phát triển thành dịch chân tay miệng. Nguyên nhân của nó gây ra thì do hai cái nhóm tác nhân là Coxsackie virus A16 và Enterovirus 71. Thì hai cái nhóm này nó gây ra cái biểu hiện là cái bệnh tay chân miệng. Biểu hiện chính của nó là tổn thương ở da, ở niêm mạc dưới cái dạng phỏng nước lên, và tập trung thường là ở miệng, ở niêm mạc miệng, ở trong lòng bàn tay, trong lòng bàn chân, rồi ở những cái điểm tì như là ở mông, ở gối chẳng hạn. Thì đó là cái đặc điểm của bệnh tay chân miệng cũng do virus gây ra. Đó là một số các cái bệnh lý chúng ta thường gặp. Còn một số các cái bệnh lý khác mà chúng tôi chưa có thời gian để có thể trình bày hết ở đây. Cái phần thứ tư là chúng ta sẽ nói về cái cách điều trị những cái bệnh lý do virus gây ra. Thì cho tới nay đó, hầu hết là các cái bệnh lý do virus gây ra thì chúng ta chưa có thuốc đặc trị, mà chúng ta chỉ điều trị triệu chứng là chủ yếu. Thời gian gần đây thì cũng đã có một số các cái loại thuốc kháng virus, nhưng mà nó cũng chỉ dừng lại ở cái việc mà ức chế cái sự sao chép, ức chế cái sự nhân lên của virus thôi. Việc sử dụng kháng virus thì nó cũng đã được phát triển nhanh chóng rồi. Tuy nhiên là cái mức hạn chế của nó vẫn còn. Thuốc kháng virus thì nó thường được sử dụng trong cái điều trị dự phòng trước đối với lại herpes virus chẳng hạn, kể cả cái cytomegalovirus hay là virus hô hấp, rồi kể cả HIV cũng vậy, rồi viêm gan B, viêm gan C, thì chúng ta cũng có những cái thuốc kháng virus. Nói là kháng virus chứ thực ra thì nó chỉ có tác dụng là ức chế cái sự sao chép, ức chế cái sự nhân lên của virus thôi. Một số loại thuốc thì nó có thể chống lại các cái sự phát triển của virus HIV. Ngược lại nó cũng có thể ức chế được cái sự nhân lên của virus viêm gan B chẳng hạn, như là tenofovir. Và trong cái đại dịch vừa qua đó, đại dịch Covid-19 vừa qua đó, thì quý vị thấy là xuất hiện hai cái nhóm thuốc ức chế virus, đó là remdesivir và monupiravir. Thì hai cái loại thuốc này vào năm 2019 thì cũng đã được điều trị Covid-19 cho cựu Tổng thống Mỹ lúc đó là Tổng thống Donald Trump. Thì đó là những cái thuốc mới nhất trong cái đợt dịch do virus corona vừa qua nó xảy ra. Một cái liệu pháp nữa là cái liệu pháp interferon. Thì interferon như quý vị biết nó là một cái hợp chất được giải phóng từ các cái tế bào vật chủ bị nhiễm virus để nó đáp ứng với các cái kháng nguyên của virus và các cái kháng nguyên lạ khác. Thì nó có rất là nhiều cái loại interferon khác nhau, có nhiều cái hiệu ứng như là chặn chuyển dịch và sao chép cái RNA của virus, và nó ngăn chặn cái sự nhân lên của virus mà nó không làm gián đoạn các cái chức năng của các cái tế bào vật chủ chính. Bởi vì quý vị biết là virus nó chỉ sống được khi mà nó xâm nhập vào tế bào của vật chủ thôi. Mà nếu mà những cái thuốc mà tiêu diệt được tế bào vật chủ thì nó lại gây nguy hiểm cho sức khỏe của cơ thể con người, của cái vật chủ. Cho nên là đó là một cái hạn chế để các cái nhà khoa học điều chế ra các cái thuốc kháng virus. Bệnh do virus thì cũng có thể được điều trị bằng các cái liệu pháp interferon, bao gồm như là viêm gan B mạc, viêm gan siêu vi C, hay là kể cả một số các cái mụn cóc sinh dục, người ta cũng có thể điều trị được bằng interferon.
chủ động nhất là chúng ta phòng ngừa các cái bệnh do virus gây ra bằng chúng ta tiêm ngừa vaccine. Thì như quý vị biết đó, vaccine là nó hoạt động bằng cái cách là nó kích thích cái hệ thống miễn dịch. Nó có thể dùng để điều trị được viêm gan B, viêm gan C, bệnh cúm, viêm não Nhật Bản. Xin lỗi quý vị. Hay là trong cái chương trình tiêm chủng mở rộng thì chúng ta đã điều trị được bệnh sởi. Xin lỗi quý vị, chúng ta đã tiêm ngừa để phòng được bệnh sởi, bệnh quai bị, bại liệt, bệnh dại hay là rotavirus, rubella. Kể cả một số bệnh do adenovirus gây ra thì chúng ta cũng đã chích ngừa được rồi. Bệnh đậu mùa thì có sẵn cái vaccine, chúng ta đã thanh toán được bệnh đậu mùa. Thì như quý vị biết là bệnh đậu mùa đã được thanh toán vào năm 1978 và cái dịch hạch ở gia súc cũng đã được thanh toán rồi và được loại trừ chính thức vào năm 2011. Bệnh bại liệt thì cũng nhờ có vaccine mà chúng ta đã thanh toán được hầu hết ở các quốc gia. Rồi sởi thì cũng đã được thanh toán ở nhiều nơi trên thế giới, đặc biệt là ở châu Mỹ chẳng hạn. Nhưng mà vì cái bệnh sởi nó dễ lây lan, cho nên là vài năm vừa qua thì cũng đã thấy xuất hiện ở Việt Nam một vài nơi đã có những cái nơi mà nó bùng phát cái bệnh sởi. Tuy nhiên là chúng ta vẫn còn kiểm soát nó rất là tốt nhờ có cái chương trình tiêm chủng mở rộng. Riêng đối với lại HIV thì chúng ta chưa có vaccine để phòng ngừa nó. Ngoài ra chúng ta còn dùng cái globulin miễn dịch. Thì globulin miễn dịch nó có sẵn và nó đã được tạo ra miễn dịch thụ động để nó dự phòng một số các cái tình huống chúng ta có thể được sử dụng trước cái phơi nhiễm, như là phơi nhiễm viêm gan A, phơi nhiễm viêm gan B chẳng hạn. Thì đó là dùng globulin miễn dịch. Ngoài ra thì chúng ta còn thực hiện một số các cái biện pháp để bảo vệ bản thân chúng ta. Có rất nhiều loại virus mà chúng ta có thể ngăn ngừa được bằng các cái biện pháp bảo vệ chung, như là tùy từng cái tác nhân gây bệnh của nó. Chúng ta dùng các cái biện pháp như là vệ sinh cá nhân, chuẩn bị các cái loại thức ăn, thức uống, vệ sinh môi trường cho hợp lý, tránh tiếp xúc với lại những cái người mắc bệnh. Rồi như là HIV, viêm gan B, viêm gan C thì chúng ta thực hành cái tình dục an toàn. Đó cũng là một cái biện pháp để chúng ta phòng ngừa. Đối với lại virus mà do vector côn trùng nó gây ra, như là bệnh sốt xuất huyết do muỗi Andeti chẳng hạn, thì chúng ta làm sao cắt được các cái vector nó truyền bệnh. Đó cũng là một cái cách để chúng ta phòng bệnh rất là tốt. Hay là trong đại dịch Covid-19 vừa qua thì chúng ta phòng bệnh bằng cách chúng ta mang khẩu trang, thực hiện 5K. Thì đó cũng là một trong những cái cách để chúng ta bảo vệ chúng ta một cách chủ động. Thì đó là tất cả những cái khái niệm về virus, cũng như là một số các cái bệnh lý do virus gây ra, rồi các cái phương pháp điều trị, cũng như là các cái phương pháp để chúng ta chủ động phòng tránh nó. Hai cái chương trình này, mục đích của chúng tôi là giúp cho quý vị có một cái khái niệm cơ bản về vi trùng và virus. Vi trùng nó gây ra những cái bệnh lý nào, virus nó gây ra những cái bệnh lý nào. Cũng xin nhắc lại là vi trùng thì chúng ta có thể điều trị được bằng các cái loại kháng sinh hiện nay có sẵn trên thị trường, chúng ta điều trị được. Còn virus thì chúng ta hiện nay chưa có thuốc để điều trị đặc hiệu nó, mà chỉ áp dụng những cái biện pháp giảm nhẹ, gọi là điều trị triệu chứng. Và cũng may mắn là những cái nhóm bệnh do virus gây ra thì chúng ta đã có vaccine phòng bệnh, cho nên là trong đời sống của chúng ta nên tích cực đi tiêm ngừa đầy đủ để phòng chống những cái bệnh do virus gây ra. Đó là những cái mục đích của chúng tôi muốn truyền đạt cho quý vị, để trong những cái chương trình sau, khi mà chúng tôi trình bày những cái bệnh lý nào liên quan đến vi trùng thì quý vị hiểu ngay là có thuốc kháng sinh để điều trị. Những cái nhóm bệnh nào do virus gây ra thì không thể dùng kháng sinh để điều trị được. Tuy nhiên khi mà chúng ta mắc bệnh thì chúng ta cũng nên tới bác sĩ để bác sĩ xác định được là chúng ta mắc bệnh đó do virus hay là do vi trùng gây ra, để chúng ta có một cái hướng xử lý thích hợp. Cuối cùng xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Kính chúc quý vị
một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày các khái niệm về virus, giúp chúng ta hiểu một cách cơ bản đối với một số bệnh lý thường gặp trong cộng đồng. Xin quý vị like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi được phát sóng vào 9 giờ sáng Chủ nhật hàng tuần. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị.